Đi đâu rồi, giờ này 9 giờ rồi chưa về nữa. Tôi đóng cửa luôn cho ở ngoài đường bây giờ á. Alo, vừa nhận lương chiều nay 15 triệu 700, xin nghe. 11 giờ về, có ý kiến gì không? Dạ dạ, vậy để em đợi cửa anh nha. Để em dọn cơm, đồ nấu cơm sẵn rồi cho anh ăn nha anh nha. Ok, bye bye anh. Có một câu nói rất hay như thế này: tiền tài địa vị cũng sẽ tan, cao sang danh vọng cũng sẽ tàn, phấn son nhan sắc đâu còn mãi, chỉ có chân thành với thời gian. Kết hôn chỉ chứng minh hai người ngủ với nhau hợp pháp, chứ không có chứng minh hai người hợp nhau. Ở ngoài kia có rất là nhiều người hợp pháp nhưng lại chẳng hợp nhau, và cũng có rất là nhiều người hợp nhau nhưng lại chẳng hợp pháp. Cũng là ca dao tục ngữ nhưng mà nó lạ lắm. Yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, thấy nghèo bỏ luôn. Đói cho sạch, rách vứt luôn. Nhất quỷ nhì ma, thứ ba vẫn phải đi làm. Trèo cao ngã đau, không cần trèo ngã cũng đau cơ. Tiên học lễ, trễ nghỉ luôn. Có không giữ, mất tiếc ghê. Nhà sạch thì mát, bát sạch thì không phải rửa. Một con ngựa đau, cả tàu bỏ chạy. Thương em á, anh lội tắt đường đồng, đẻ đu trứng giái nè, vừa lòng em chưa? Nãy anh nói cái gì? Anh giỏi nói lại coi. Nãy tôi nói á là anh yêu Phượng. Phượng có yêu anh không? Có. Tôi thương anh á. Nhiều lúc á mình buồn á, mình muốn buông bỏ hết mọi thứ lắm mấy bạn. Nhưng mà mình suy đi nghĩ lại á, có nắm được quần què gì đâu mà buông. Tao tự dặn lòng là không ăn xài phung phí nữa, không ăn xài phung phí nữa. Anh ơi, đi uống trà sữa không? Đi. Thà em lăng nhăng để lấy danh có tiếng, chứ em thật lòng anh có trân trọng em đâu. Còn nữa nha mấy anh. Đã nửa đời người rồi, cảnh đẹp nào cũng đi qua hết á. Nhưng mà sao cái cảnh nghèo á, đi hoài nó không qua. Nếu như mày thích tao thì mày cứ nói ra, tao với mày quen nhau rồi cưới nhau và sẽ nuôi cùng nhau một con chó và đặt tên nó theo tên người yêu cũ của tao vào mày. Thức đêm mới biết đêm dài, có bồ mới biết sừng dài hơn đêm.